Mọi người quay trở lại video của mình. Và hãng hàng không Scoot, một hãng hàng không giá rẻ đến từ Singapore, đang bất ngờ chuyển hướng về sân bay Tân Sơn Nhất. Và theo như cập nhật thì có yêu cầu hỗ trợ y tế ở trên khoang. Và cùng theo mình đi xem chiếc máy bay này nha. Bây giờ chiếc máy bay Airbus A321neo của hãng không Scoot đang quay trở lại về hạ cánh ưu tiên tại đường băng 25 trái sân bay Tân Sơn Nhất. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Changi, Singapore đi Nam Ninh, Trung Quốc, nhưng bất ngờ khi mà tới gần Kon Tum của Việt Nam thì bắt đầu quay ngược trở lại và xin về hạ cánh ưu tiên ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và theo một vài nguồn tin hành lang thì đang có sự cố y tế ở trên máy bay, nên chiếc máy bay được xin về hạ cánh lại tại sân bay Tân Sơn Nhất. Vậy tại sao thì không chọn các sân bay khác mà chọn ở sân bay Tân Sơn Nhất? Tại vì ở sân bay Tân Sơn Nhất là một sân bay lớn và có điều kiện phục vụ rất là nhanh chóng, và có lẽ là cũng không quá nặng, nên thế là chiếc máy bay xin quay trở lại sân bay Tân Sơn Nhất sẽ tốt hơn nhiều so với sân bay Đà Nẵng. Và ở sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất thì có đại diện của hãng hàng không Scoot tại đây luôn, và Scoot thì có rất là nhiều chuyến bay đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất, nên thế là cũng có thể hỗ trợ rất là nhanh cho chiếc máy bay này. Và bây giờ chiếc máy bay đang hạ cánh xuống đường băng 25 trái. Và chúng ta thấy được rằng chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 trái và không có sự hỗ trợ của xe cứu hỏa. Như vậy là chuyến máy bay này thì cũng là có ưu tiên về hỗ trợ thôi, chứ không quá là bị nặng về kỹ thuật của chiếc máy bay đâu. Bây giờ thì chiếc máy bay sẽ nhanh chóng di chuyển vào cái khu vực bãi đỗ của mình để có thể được hỗ trợ tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và chúng ta được thấy rằng là các máy bay trên đường lăn đang phải dừng chờ để ưu tiên cho chiếc Airbus A321neo của hãng hàng không Scoot lăn về khu vực bãi đỗ và khi mà bước vào hạ cánh. Vì đây là một trong những chuyến bay ưu tiên và đường hạ cánh ở đường băng 25 trái là một đường băng dành cho cất cánh. Nhưng mà khi có những trường hợp ưu tiên như thế này thì các máy bay sẽ phải dừng đỗ khá là lâu để chờ chiếc máy bay về hạ cánh ở đường băng 25 trái đã. Với sau đó thì chiếc máy bay mới được lại tiến lên. Còn bây giờ thì chiếc máy bay Airbus A321neo này sẽ tiến vào khu vực bãi đỗ. Và theo như thông báo của cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất trên lịch thì sẽ là chiều chiếc máy bay này mới cất cánh trở lại. Chiếc máy bay đã hạ cánh an toàn xuống đường băng 25 trái sân bay Tân Sơn Nhất và bây giờ sẽ di chuyển vào khu vực nhà ga, và chiếc máy bay sẽ ở lại một khoảng thời gian khá là lâu đấy. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác cũng rất đặc biệt trong ngày hôm nay, chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines. Và chiếc máy bay này bất ngờ khi mà lên tới đầu đường băng 25 trái thì sẽ quay ngược trở vào và tiếp tục một vòng tròn rất là đặc biệt. Và trong lúc mà chiếc máy bay Airbus A321neo của hãng hàng không Scoot thì lăn vào khu vực bãi đỗ thì chúng ta sẽ được quan sát các đường lăn của sân bay Tân Sơn Nhất. Chúng ta sẽ thấy được Airbus A350 này, Boeing 747 này và hai chiếc Airbus A321 cũng đang phải dừng chờ xếp hàng ở đây để chờ ưu tiên cho chiếc máy bay hạ cánh. Và bây giờ thì sau khi mà chiếc máy bay đã ưu tiên hạ cánh xong thì các máy bay bắt đầu tuần tự tiến lên đường băng 25 trái. Nhưng mà một điều khá là hy hữu là chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines có vẻ là đang phải kiểm tra thông số kỹ thuật gì đấy, thì họ chưa được lệnh tiến lên và họ đang dừng chờ ở tại khu vực đường lăn trước đường băng 25 trái. Và khi mà không đảm bảo hoặc là các chỉ số đang có một cái sự nghi ngờ nào đấy thì các phi công trên chuyến bay thì sẽ là những người sẽ phải kiểm tra kỹ thuật thật kỹ. Tại vì để cất cánh một chiếc máy bay lên bầu trời thì cũng đòi hỏi rất là nhiều thứ. Máy bay thì cần phải đạt đủ tất cả các chỉ số an toàn thì mới được lệnh cất cánh. Còn nếu không đạt chỉ số an toàn thì bắt buộc phải kiểm tra thật kỹ. Và khi kiểm tra kỹ thì sau đó thì phi công chính là người chỉ huy thì sẽ đưa ra quyết định là máy bay có thể cất cánh hay không. Sau đó thì liên lạc với đài kiểm soát không lưu để có thể cất cánh. Nhưng mà với chiếc Airbus A350-900 này thì họ lên đến đường băng 25 trái và sẽ xin vòng về trở lại khu vực đường lăn để trong thời gian này họ có thêm thời gian để kiểm tra. Và nhiều bạn hỏi bố tại sao thì không đứng đấy đợi kiểm tra luôn, sau đấy thì cất cánh luôn cho nó nhanh. Thì thực ra là di chuyển như thế này thì sẽ không cản trở các máy bay ở phía sau là có thể cất cánh và phải chờ đợi hơn. Vì nếu mà chiếc máy đường lăn ở đường sân bay Tân Sơn Nhất thì có một cái đường lên như thế này thôi, mà chiếc máy bay Airbus A350-900 mà dừng ở đây để kiểm tra chính xác và có thể cất cánh được hay không thì mất rất là nhiều thời gian của những chiếc máy bay sau. Thì thay vì như vậy thì chiếc máy bay sẽ bắt đầu di chuyển về xếp hàng trở lại, giống như là mình qua cái slot khi mà mọi người đi mua đồ ăn khi mà mình chưa chọn được mình đi ra, mình bước qua một bên để cho các người khác lên chọn, và sau khi mình chọn được thì mình sẽ lại tiếp tục vào xếp hàng. Thì nó cũng dạng như vậy, đây là một cách dễ hiểu mọi người.
Bây giờ thì Airbus A350-900 cũng đang nhanh chóng di chuyển chậm trên đường băng 25 trái và sau đó sẽ rẽ vào bên trái để có thể nhập lại vào cái đường lăn, và chúng ta đang được thấy cảnh tượng một chiếc máy bay Boeing 747 ngay cuối đường băng, và chiếc Airbus A350-900 vẫn đang di chuyển từ từ để có thể thoát ly khỏi đường băng để có thể vào lại khu vực đường lăn tiếp theo. Và những cái vấn đề này thì đều phải được điều hành và di chuyển dưới sự điều phối của các anh chị kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất, chứ không phải là muốn làm cái gì cũng được đâu. Và chúng ta sẽ thấy được một cảnh tượng rất là hiếm hoi khi mà trên đường băng chúng ta sẽ được thấy hai cái máy bay luôn. Còn bây giờ thì chiếc máy bay Airbus A350-900 của Vietnam Airlines bắt đầu di chuyển vào khu vực đường lăn và để ưu tiên cho các máy bay khác cất cánh. Và chúng ta sẽ thấy được rằng sau khi mà thoát ly khỏi cái khu vực đường băng để chống đường băng thì các máy bay khác sẽ tuần tự cất cánh tiếp theo. Còn trong lúc đấy thì Airbus A350-900 của Vietnam Airlines sẽ kiểm tra lại các thông số kỹ thuật nếu đạt chuẩn và sẽ thông báo lại cho đài kiểm soát không lưu, và lúc đấy thì lại xếp hàng trở lại và sẽ theo hướng dẫn theo các khu vực đường lăn để có thể tiến lên đầu đường băng 25 trái. Cái này đặc biệt đó, tại vì lần đầu tiên mình cũng ghi hình được cái trường hợp như thế này. Chứ trường hợp như thế này thì cũng khá là nhiều khi mà kể cả máy bay quốc tế nha mọi người. Mình thấy ở các máy bay của các hãng quốc tế thì hay bị nhiều là khi mà họ bay xa thì họ không đạt chuẩn, hay là trên hệ thống máy tính nó có báo một cái gì đấy thì họ cần thời gian để kiểm tra xem là lỗi đó lỗi gì và có thể đảm bảo an toàn cho bay hay không, thì họ sẽ bắt đầu di chuyển như thế này. Họ sẽ bắt đầu di chuyển vào khu vực đường lăn và chúng ta sẽ di chuyển từ từ như thế này. Và sau khi mà thông báo lại tất cả ổn định, tất cả đều đã đảm trong mức an toàn thì đài kiểm soát không lưu lại sẽ bắt đầu tiếp tục dẫn chiếc máy bay này ra đến khu vực đường lăn và tiến lên đầu đường băng 25 trái và xếp hàng tuần tự để chờ đến lượt cất cánh. Và di chuyển thế này thì tất nhiên là tốn nhiên liệu rồi, nhưng mà đây là trong ngưỡng an toàn và chúng ta cần phải có những cái thông số chính xác nhất, an toàn nhất thì để cho một chiếc máy bay cất cánh. Và bây giờ thì chiếc máy bay lại bắt đầu được xếp hàng và chúng ta sẽ thấy được rằng ở sân bay Tân Sơn Nhất rất đông máy bay luôn. Chúng ta đang thấy ở đằng sau là có 1, 2, 3, 4. Ở đằng trước chúng ta phải có 4 chiếc máy bay nữa, và chúng ta đang thấy trong khoảng gần 8 chiếc máy bay trong một khung hình. Ở sân bay Tân Sơn Nhất thì vào cái tầm buổi sáng và buổi trưa, buổi chiều sẽ là những cái khung giờ rất đông. Còn khoảng từ 9 giờ đến 10 giờ và từ 2 giờ chiều đến khoảng 4 giờ chiều, và khung giờ và tối khuya là những khung giờ vắng ở sân bay Tân Sơn Nhất. Còn lại là những cái khung giờ rất là đông. Tuy là những chuyến bay đã được giảm rất là nhiều rồi, nhưng mà ở sân bay Tân Sơn Nhất thì vẫn rất đông máy bay đến và đi, đặc biệt là các chuyến bay quốc tế. Còn bây giờ thì chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines lại được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và chúng ta đã thấy có vẻ là ổn định rất tốt rồi, và máy bay đang nhanh chóng di chuyển, không còn phải dừng chờ như vừa nãy nữa. Và đằng xa chúng ta đang thấy một chiếc Boeing 737-300ER của hãng hàng không EVA với màu sơn của Hello Kitty. Và hôm nay thì là một ngày rất đặc biệt. Hãng hàng không Silkway West Airlines lại đưa 2 chiếc 747 tới, và EVA lại đưa 2 chiếc Hello Kitty tới sân bay Tân Sơn Nhất cùng một ngày luôn. Và đây là một điều khá là thú vị. Còn bây giờ quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Chiếc Airbus A350-900 đã được lệnh chuẩn bị di chuyển lên đường băng 25 trái. Và ở sân bay Tân Sơn Nhất thì có hai đường băng, nhưng mà đây do cái khoảng cách nó không đạt chuẩn đó, nên thế là các máy bay sẽ phải cất và hạ cánh tuần tự, chứ không thể nào là cất cánh hạ cánh song song như nhiều sân bay lớn trên thế giới. Nhưng mà đây cũng là một nhược điểm. Và sau này thì khi mà chúng ta đang có sân bay Long Thành rồi đó, thì chúng ta sẽ được chứng kiến máy bay cất hạ cánh song song. Còn bây giờ thì ngay sau khi chiếc Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet Air cất cánh, thì Airbus A350-900 của Vietnam Airlines được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và sẽ dừng chờ. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Và bây giờ thì máy bay có vẻ là tốt rồi, và chúng ta sẽ được lệnh xem chiếc máy bay này tiến lên đường băng 25 trái. Nên thế là nhiều chuyến bay mà chúng ta sẽ thấy được các máy bay taxi hơi long vòng một tí, nhưng mà trong lúc đấy thì tổ bay sẽ phải kiểm tra lại hệ thống máy tính phải thật là kỹ lưỡng, xem là đã đạt chuẩn chưa. Và những chiếc máy bay như là Airbus A350-900 này cực kỳ hiện đại, hệ thống máy tính thì nó cực nhạy luôn, nên thế là khi mà có những cái lỗi nhỏ nhất nó cũng báo cho phi công biết, và lúc đấy thì phi công phải kiểm tra, đánh giá
ok, nếu mà đạt chuẩn thì chiếc máy bay mới được lệnh cất cánh, còn không chúng ta phải kiểm tra thật kỹ cái lỗi đó có xem trong mức an toàn hay không. Và thôi, bây giờ thì chúng ta sẽ được chứng kiến chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Và Vietnam Airlines là một trong những hãng hàng không có rất là nhiều chuyến bay thân rộng kết nối giữa Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đó mọi người. Còn bây giờ thì máy bay cất cánh nào. Và chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội thì mất khoảng 1 giờ 45 phút bay. Và bây giờ thì máy bay đã cất cánh lấy độ cao hướng về sân bay Nội Bài rồi. Và máy bay chắc chắn là được rất tốt rồi, chứ không thể nào bị đi lòng vòng nữa. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một sự kiện khác nha mọi người. Còn bây giờ là khoảng 3 rưỡi chiều, chiếc máy bay Airbus A321neo của hãng không Scoot và đầu giờ sáng đã hạ cánh ưu tiên xuống sân bay Tân Sơn Nhất á. Thì bây giờ chiếc máy bay tiếp tục trở ra và sẽ cất cánh đi Nam Ninh, Trung Quốc. Và cùng theo mình đi xem chiếc máy bay này. Bây giờ là 3 rưỡi chiều, chiếc máy bay Airbus A321neo của hãng không Scoot đã hạ cánh ưu tiên buổi sáng á. Thì đến giờ này thì chiếc máy bay mới cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất, tiếp tục hành trình đi Nam Ninh, Trung Quốc. Và trong khoảng thời gian cả gần 8-9 tiếng thì hành khách của hãng không Scoot đã được đưa vào trong nhà ga nghỉ ngơi, ăn uống. Thì đến giờ thì máy bay được đưa ra máy bay và bây giờ thì máy bay đã được lại cất cánh. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Airbus A321 này. Và hôm mà video này được phát thì chiếc máy bay này đã hoàn tất chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Nam Ninh, Trung Quốc. Và cũng rất là may mắn, có vẻ là hỗ trợ y tế bình thường thôi chứ không phải là về kỹ thuật của máy bay đâu mọi người. Máy bay đã cất cánh và rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất tiếp tục đi Nam Ninh. Đây là một trong những ví dụ điển hình khi mà có vấn đề về cấp cứu y tế hay là cần hỗ trợ gì, các máy bay cũng có thể nhanh chóng hạ cánh xuống các sân bay dự bị trên đường bay của mình. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.